Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Na Ghi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Phi túc liên thiên xạ bạch lộc, tiêu thư thần hiệp ỷ bích uyên. Đây là hai câu nói về tên 14 tác phẩm của cố nhà văn Kim Dung. Bạn có bao giờ thắc mắc về ý nghĩ tên các tác phẩm không? Tại sao Kim Lão Gia lại đặt tên như vậy cho tác phẩm của mình? Liệu đằng sau cái tên đó, ông có gửi gắm điều gì không? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá bí ẩn đằng sau cái tên trong các bộ tiểu thuyết của Kim Lão Gia nhé. Đầu tiên là Tiếu Ngạo Giang Hồ. Đã bao giờ bạn tự hỏi vì sao Kim Dung lại đặt cho tác phẩm của mình cái tên vừa trầm lắng lại vừa đậm chất giang hồ như vậy chưa? Tác phẩm này được Kim Dung gửi gắm những bí ẩn hay triết lý nào? Tiếu Ngạo nghe thì cứ như một tiếng cười vang vọng khắp sông núi. Nhưng liệu nó có đơn giản chỉ là một tiếng cười sảng khoái, hay còn ẩn chứa những triết lý sâu xa? Ngồi xuống, nhấp một ngụm trà, hoặc là chén rượu nếu thích, và để tôi kể cho bạn nghe về bí mật tên gọi của một tác phẩm kinh điển nơi những nụ cười và giọt nước mắt cùng hòa vào bản nhạc giang hồ không hồi kết. Đôi lời về tác giả. Chắc hẳn khi nghe đến cái tên Tiếu Ngạo Giang Hồ của đại văn hào Kim Dung, nhiều người trong chúng ta tự hỏi, sao mà cái tên nghe vừa ngầu lại vừa chẳng hiểu gì cả. Tiếu là cười, ngạo là ngạo nghễ, giang hồ nghe như tiếng cười ngạo nghễ vang dội khắp sông hồ. Nhưng, khoan đã, cái tên này không chỉ là để cười cho vui, nó chứa đựng cả một triết lý sống và không ít ẩn ý tinh vi về xã hội, chính trị mà Kim Dung muốn gửi gắm. Trong thế giới giang hồ của ông, có lẽ mỗi cái tên cũng là một bí mật cần được hé lộ. Vậy Kim Dung là ai mà khiến người đời trầm trồ ngợi khen như vậy? Hãy cùng tôi bước vào câu chuyện, tìm hiểu xem vì sao tên của tác phẩm lại không chỉ dừng ở một nụ cười sảng khoái, mà còn là biểu tượng của sự tự do, bất khuất giữa giang hồ đầy hiểm ác. Kim Dung tên thật là Cha Lương Dung, là một nhân vật chẳng khác gì đại hiệp giang hồ trên văn đàn. Ông không chỉ là tác giả của những tác phẩm kiếm hiệp kinh điển, mà còn là người đồng sáng lập tờ Minh Báo tại Hồng Kông vào năm 1959 và làm tổng biên tập đầu tiên của báo này. Với sự tinh tế và sâu sắc trong ngòi bút, Kim Dung từ năm 1955 đến 1972 đã viết nên 14 tiểu thuyết và một truyện ngắn. Một gia tài văn học đáng nể với lượng phát hành lên đến 300 triệu bản, chưa kể bản lậu, chắc có lẽ đã đạt con số gấp đôi. Từ Trung Quốc đến Hồng Kông, Đài Loan và các quốc gia châu Á. Bằng một cách nào đó, Kim Dung đưa cả giang hồ vào lòng người đọc. Những tác phẩm của ông không chỉ là các câu chuyện kiếm hiệp hấp dẫn mà còn chứa đựng cả phong tục, tập quán và văn hóa Trung Hoa. Từ y học cổ truyền, thư pháp, cờ vây, trà đạo đến những triết lý của Nho giáo, Phật giáo và Đạo giáo. Chuyện của ông khiến người đọc phải trầm trồ vì tính chất nhã tục cộng hưởng, hay nói cách khác, bất kể là học giả hay người bình dân, ai cũng đều có thể tìm thấy điều gì đó thú vị. Người thích cảnh chiến đấu thì mãn nhãn với võ công, kẻ sâu sắc lại tìm ra những triết lý nhân sinh. Tóm tắt cốt truyện, câu chuyện của Tiếu Ngạo Giang Hồ có thể gọi là màn tấu hài khổng lồ giữa những mưu mô, tình yêu, tình bạn và cả đống phản bội. Xuyên suốt câu chuyện, chàng lãng tử Lệnh Hồ Sung, đại đệ tử của Nhạc Bất Quần, trưởng môn phái Hoa Sơn, vừa phải đối phó với võ lâm đầy dẫy cạm bẫy, vừa phải ứng phó với hàng loạt chiêu trò oái âm từ những bằng hữu xung quanh. Cứ ngỡ giang hồ là nơi để làm thơ và uống rượu, nhưng không. Ở đây còn là nơi những cuộc đấu đá quyền lực ngấm ngầm diễn ra đến từng nhát kiếm. Mọi chuyện bắt đầu từ khi tin đồn về Tịch Tà Kiếm Phổ, một bí kíp kiếm pháp truyền thuyết lan truyền khắp chốn võ lâm. Người đời kháo nhau rằng gia đình nhà họ Lâm sở hữu pho kiếm phổ này, và chỉ cần ai luyện thành là có thể tung hoành khắp nơi với tốc độ sấm chớp. Nhưng, đừng vội vui mừng, vì những người nham nhe kiếm phổ ấy lại toàn là những nhân vật máu mặt trong giang hồ, nào là Tả Lãnh Thiền của Tung Sơn, Dư Thương Hải của Thanh Thành, và không thể thiếu Nhạc Bất Quần, sư phụ của Lệnh Hồ Sung. Từ đây, hàng loạt âm mưu, bất hòa và cuộc đấu tranh đoạt bí kíp bắt đầu nảy sinh. Ai cũng muốn sở hữu bí kíp để xưng bá võ lâm, nhưng lại chẳng ai ngờ rằng mỗi bước tiến tới pho tịch tà cũng đồng nghĩa với việc tiến gần hơn tới vực thẳm. Thế là từ chốn giang hồ, người ta trở thành những kẻ đi săn một cách kỳ lạ, biến câu chuyện kiếm hiệp thành một màn rượt đuổi kịch tính và không thiếu phần oái oăm. Cuối cùng, Lệnh Hồ Sung quy ẩn trốn giang hồ, ngày ngày cùng vợ sống tiêu dao tại Mai Hoa Sơn Trang ở Tây Hồ, ngày ngày cùng nhau hợp tấu khúc nhạc Tiếu Ngạo Giang Hồ, bỏ cao sự phân tranh chính tà trong chốn võ lâm. Tiếu Ngạo Giang Hồ và cơn bão cách mạng văn hóa. Có ai ngờ rằng trong Tiếu Ngạo Giang Hồ của Kim Dung lại ẩn chứa một làn hơi thở nồng nàn của chính trị đương thời. Đến mức người ta đồn rằng Kim Dung đã ẩn ý vô cùng tinh tế về Đảng Cộng sản Trung Quốc, về tư tưởng cộng sản và về cả cuộc cách mạng văn hóa. Bạn đọc chắc hẳn sẽ thấy thú vị khi phát hiện ra bí mật này, hoặc chí ít là những ẩn ý từ các tên gọi, địa danh mà ông cài cắm khéo léo vào từng chi tiết. Khi được hỏi về sự trùng hợp kỳ lạ giữa Tiếu Ngạo Giang Hồ và cách mạng văn hóa, Kim Dung cười đáp, trong những năm tôi viết Tiếu Ngạo Giang Hồ, cuộc cách mạng văn hóa ở Trung Hoa bùng lên như ngọn lửa hoang thiêu rụi mọi thứ.
Để giành quyền lực, các bên đấu đá không từ bất kỳ thủ đoạn nào. Bản chất xấu xa của con người cứ thế mà lộ ra, không thiếu những biểu hiện ghê rợn. Ngày nào tôi viết cho Minh Báo, cảm xúc phẫn nộ cũng cứ thế tràn vào câu chữ tự nhiên, chứ tôi đâu cố tình dùng tiếu ngạo giang hồ để mô tả cách mạng văn hóa. Đặc biệt, giới giang hồ trong các tác phẩm của Kim Dung thường có bối cảnh rõ ràng. Thiên Long Bát Bộ diễn ra vào thời Bắc Tống, Anh Hùng Xạ Điêu và Thần Điêu Đại Hiệp xảy ra vào cuối thời Nam Tống, còn Lộc Đỉnh Ký thì đặt trong thời kỳ nhà Thanh. Nhưng chỉ riêng tiếu ngạo giang hồ là không có mốc thời gian cụ thể nào, như thể có thể ám chỉ mọi thời đại. Có lẽ đây cũng là dụng ý của Kim Dung, cho phép người đọc liên tưởng đến Đảng Cộng sản Trung Quốc và tình hình Trung Quốc thời cách mạng văn hóa. Dù không có nhân vật hay tổ chức nào là bản sao hoàn hảo của đời thực. Điều này khiến người đọc càng thích thú, vì các nhân vật và tổ chức trong truyện từ chính đến tả đều không phải là những đại diện đo ni đóng giày cho một ai hay một tổ chức cụ thể. Đảng Cộng sản Trung Quốc, trong tác phẩm này, chỉ đơn thuần là một khái niệm, một thứ văn hóa. Người ta không sinh ra đã có gen đặc trưng cho thành viên đảng, mà là bị tác động bởi tư tưởng, văn hóa mà đảng đại diện. Vì thế, cả những nhân vật chính và tả trong tiếu ngạo giang hồ đều bị chi phối bởi thứ tư tưởng này. Kim Dung thật sự đã cho thấy sự sắc sảo của mình, bởi không giống như các tiểu thuyết gia khác, ông lồng ghép các ý tưởng này một cách tinh tế và sâu sắc. Giờ thì chúng ta hãy cùng đi vào thế giới của tiếu ngạo giang hồ, nơi giới giang hồ đầy tinh hoa kia được xem như một hình ảnh thu nhỏ của giới chính trị, và hãy xem những tay cười ngạo ấy có gì để đáng tiếu ngạo. Tịch Tà Cốt Phổ. Nói đến Tịch Tà Kiếm Phổ, ai cũng nghĩ ngay đến bộ kiếm pháp có 102, thứ mà chỉ cần nghe danh thôi đã khiến bao anh hùng hảo hán đứng ngồi không yên. Tịch tà nghe qua nghĩa là diệt trừ cái ác, bộ kiếm pháp này là để trấn áp, quét sạch tà ma ngoại đạo, ai có được nó, người ấy sẽ là một võ lâm cao thủ, xưng bá thiên hạ. Vậy là hàng tá nhân vật giang hồ từ Tả Lãnh Thiền đến Lao Đức Nặc đã chen chúc nhau, không ngại ngần tranh giành, đấu đá, chỉ để có được quyền lực vô đối này. Nhưng đúng là đời không như mơ, những ai cất bước đi theo Tịch Tà Kiếm Phổ đều có nguy cơ đi vào con đường tà mà không hề hay biết. Điểm kỳ lạ là, càng luyện kiếm phổ này, người ta càng biến đổi tâm tính, có khi đến mức kỳ quái, quái đến mức như bị thay hình đổi dạng, kẻ thì tính khí thất thường, kẻ khác lại bán nam bán nữ không ra thể thống gì. Điển hình phải kể đến hai gương mặt vàng trong làng Lậm Sâu và bộ kiếm phổ này chính là Nhạc Bất Quần và Lâm Bình Chi, đều trở nên ma quái đến khó tin. Nếu kể rộng ra hơn thì góp thêm Đông Phương Bất Bại với Quỷ Hoa Bảo Điện. Tịch Tà Kiếm Phổ chẳng khác gì một thứ trục thuyết được trang trí bằng những lời hoa mỹ đầy quyền lực. Nếu bạn còn nhớ, Tịch Tà Kiếm Phổ chính là bản thiếu của Quỷ Hoa Bảo Điện, nghĩa là bảo điện hoa hướng dương. Hoa hướng dương vốn tượng trưng cho mặt trời, cho sự rực rỡ. Và ở thời Mao Trạch Đông, mặt trời trở thành biểu tượng sống động nhất, xuất hiện ở khắp nơi từ khẩu hiệu tranh áp phích đến từng câu khẩu hiệu giao giảng. Khắp đất nước Trung Quốc khi ấy đều là màu đỏ rực của cách mạng. Trong tay mỗi người đều là một cuốn hồng bảo thư với những câu răn dạy của Mao, chẳng phải là phiên bản Quỷ Hoa Bảo Điện của Đảng Cộng sản đó sao? Thế là các hồng vệ binh, với băng đỏ và sách đỏ, lại cùng nhau rộn ràng hát Đông Phương Hồng trong cuộc hành trình đầy lôi cuốn mà cũng lắm rủi ro, chẳng khác gì giang hồ đua nhau săn lùng Tịch Tà Kiếm Phổ. Chiêu Dương Thần Giáo hay Nhật Nguyệt Thần Giáo. Trong Quỷ Hoa Bảo Điện, mặt trời xuất hiện như một biểu tượng quyền lực tỏa sáng khắp giang hồ. Nhưng thú vị thay, mặt trời này không chỉ lấp ló trong bí kíp, mà còn hiện diện ngay trong tên gọi của giáo phái khét tiếng nhất Chiêu Dương Thần Giáo. Được lãnh đạo bởi đại ma đầu Đông Phương Bất Bại, Chiêu Dương Thần Giáo mang ý nghĩa là giáo phái đón mặt trời lên. Nghe đến đây chắc hẳn bạn cũng hình dung được uy quyền của giáo phái này trên giang hồ. Ban đầu, Kim Dung đặt tên phái là Chiêu Dương, như một kiểu giáo phái được chiếu rọi từ phương Đông. Thế nhưng, có lẽ vì sợ gây hiểu nhầm hoặc ám chỉ quá đà, ông đã quyết định đổi màu một chút cho tên giáo phái và đặt lại là Nhật Nguyệt Thần Giáo, một cái tên nghe có vẻ trung lập hơn. Tuy nhiên, chi tiết này cũng không lọt khỏi mắt độc giả tinh ý và cả bản văn của Kim Dung. Nhà văn Nghê Khuông, một người bạn thân của Kim Dung, không ngần ngại chê ngay, Chiêu Dương Thần Giáo hay ho bao nhiêu thì Nhật Nguyệt lại kém sinh động bấy nhiêu. Đến mức, ông còn nhận xét rằng việc đổi tên này làm mất đi phần nào tính ẩn dụ mạnh mẽ trong tiếu ngạo giang hồ. Vậy mà cứ nhìn vào bối cảnh và nhân vật giáo chủ của nó, Đông Phương Bất Bại, người ta vẫn liên tưởng ngay đến hình ảnh mặt trời mọc ở phương Đông. Một thứ quyền lực sáng chói lòa cả giang hồ, đến mức chỉ nghe tên thôi là người ta đã phải gật gù, này chẳng phải nhắc đến Đảng Cộng sản Trung Quốc thì là gì nữa. Thế nên, trong tiếu ngạo giang hồ, Chiêu Dương Thần Giáo không đơn thuần là một giáo phái, nó là biểu tượng của một quyền lực tối cao, vừa đáng ngại vừa đầy hấp dẫn, tỏa sáng như mặt trời trên giang hồ, nhưng đồng thời cũng là cái bóng lớn đầy nguy cơ đối với những ai dám chống đối. Đông Phương Bất Bại. Đông Phương Bất Bại, cái tên vang vọng khắp giang hồ, nghe qua đã thấy oai phong lẫm liệt. Chính là kẻ vô địch ở phương Đông,
kẻ đứng đầu Chiêu Dương Thần Giáo hay như thiên hạ gọi một cách thân thương là Ma Giáo. Nhân vật có võ công độc nhất vô nhị này thậm chí còn làm bối rối cả những ai từng gặp Mao Trạch Đông, Chu Ân Lai hay Lâm Bưu, vì những chi tiết ở Đông Phương Bất Bại khiến ai cũng phải nghĩ đến họ. Nào là danh xưng Đông Phương Thắng, nào là sự tôn sùng như thần thánh dành cho giáo chủ, đúng là mọi người xung quanh đều tôn Đông Phương Bất Bại lên tận mây xanh, hệt như người ta tôn Mao Trạch Đông thời bấy giờ. Thậm chí, đường lên đỉnh cao của Đông Phương Bất Bại còn tương tự màn đảo chính của Lâm Bưu. Khi đấu với 4 cao thủ và cả giáo chủ tiền nhiệm Nhậm Ngã Hành, Đông Phương Bất Bại đã không ngần ngại tiết lộ tâm tư. Ban đầu, hắn chỉ làm phó hương chủ, nhờ tài đấm đá mà leo lên chức cao. Rồi đấy, chẳng mấy chốc mà Đông Phương đã vươn lên ngôi giáo chủ, không khác gì Lâm Bưu leo lên ngôi phó chủ tịch đảng ở vị trí dưới một người mà trên triệu người. Khi đã nắm quyền, Đông Phương Bất Bại không ngại gì hy sinh tình thân, tương tự như cách mà Chu Ân Lai thẳng tay với các huynh đệ sinh tử. Không ít lần, Đông Phương đã gạt bỏ những người thân tín mà mình coi là ngáng đường. Như người ta nói, muốn thành công thì phải nhổ cỏ tận gốc, Đông Phương đã biến giang hồ thành một cuộc chơi mà hắn là kẻ nắm đầu mối. Nhưng chuyện còn hấp dẫn hơn khi chúng ta khám phá ra thêm một chi tiết, Đông Phương Bất Bại và Chu Ân Lai còn có một điểm chung thú vị khác, họ đều yêu một liên đệ. Sau khi luyện thành Quỳ Hoa Bảo Điển, Đông Phương bắt đầu đổi tính đổi nết, dành tình cảm lãng mạn cho chàng trai tuấn tú tên Dương Liên Đình mà hắn trìu mến gọi là liên đệ. Điều này khiến Đông Phương càng thêm khác biệt và bí ẩn trong mắt các nhân vật khác, cũng như khán giả. Tương tự, các tài liệu về Chu Ân Lai cho thấy vị thủ tướng này cũng từng có một mối quan hệ tình cảm phức tạp với một người bạn trai. Người này, giống như Dương Liên Đình với Đông Phương Bất Bại, là tri kỷ mà Chu Ân Lai khó rời xa. Thánh giáo chủ. Sau khi giành lại ghế giáo chủ, Nhậm Ngã Hành không chỉ thỏa lòng trước vị trí quyền lực, mà còn muốn đẩy thêm một bậc quyền uy, thần thánh hóa ngôi vị của mình. Thế là từ đây, trong Chiêu Dương Thần Giáo, giáo chủ đã thành thánh giáo chủ. Giáo chúng nào cũng phải nhớ, khi gặp giáo chủ là phải tung hô những lời vàng ngọc như thánh giáo chủ là đấng anh minh, cây đuốc soi đường, phúc đức muôn đời, một ngón tay của người đã đủ khiến đệ tử dù nước ngược hay lửa nóng cũng sẽ không nề hà mà bước tới. Những câu tâng bốc đầy hoa mỹ này không phải ai cũng nói được tự nhiên, nếu lỡ mà sảy miệng thì hậu quả ra sao? Những câu sáo ngữ này do chính Dương Liên Đình sáng chế ra để tôn vinh Đông Phương Bất Bại. Người nào không thuộc lời này là bị coi như kẻ đại nghịch bất đạo. Từ lời ca tụng giáo chủ giang hồ, có ai ngờ, thực tế lịch sử còn kỳ lạ và bi hài hơn thế. Năm 1966, cuộc cách mạng văn hóa Trung Quốc nổ ra, Lâm Bưu, người đứng đầu quân đội, đã gọi Mao Trạch Đông là thiên tài, tuyên bố câu nào của Mao cũng là chân lý. Từ đó, Mao Chủ tịch dần được phong thánh và lan rộng khắp Trung Hoa, với những danh hiệu như người thầy vĩ đại, lãnh tụ vĩ đại, thống soái vĩ đại và người cầm lái vĩ đại. Không những thế, để thành thánh giáo chủ thì phải có thánh thư và thánh ngôn. Hồng Bảo Thư của Mao nhanh chóng trở thành cuốn sách quyền lực mà ai cũng phải đọc thuộc lòng, không kể lớp học hay đường phố, ai ai cũng bắt đầu câu chuyện với Mao Chủ tịch dạy chúng ta rằng. Và tất nhiên, những nơi từng được thánh giáo chủ chạm qua cũng trở thành thánh tích. Chẳng hạn, quả xoài mà Mao tặng cho công nhân Bắc Kinh vào mùa hè 1968 đã được tôn vinh như báu vật, được bọc sáp đặt trên bàn thờ, nhưng chẳng may quả xoài ấy thối thì người ta lại thay bằng một quả xoài giả. Cách mạng văn hóa là vậy, Mao không chỉ là lãnh tụ, mà đã trở thành cha già dân tộc. Các em nhỏ được dạy rằng, cha mẹ là quan trọng, nhưng Mao Chủ tịch còn quan trọng hơn. Dù là Mao hay Đông Phương Bất Bại, vị thánh giáo chủ này rồi vẫn là biểu tượng của quyền lực tuyệt đối. Tập Cận Bình hiện nay cũng thừa hưởng phong cách của Mao, khuyến khích sự sùng bái cá nhân, tung hô những thành tích vĩ đại và cũng nguyện rằng giấc mộng của Trung Quốc sẽ được duy trì muôn năm. Muôn năm trường trị, ước vọng và ảo vọng. Khẩu hiệu vạn tuế của Đảng Cộng sản Trung Quốc, vĩ đại, quang vinh, chính xác đích. Trung Quốc Cộng sản Đảng vạn tuế là một trong những tiếng vang lớn của thời đại, thể hiện giấc mơ muôn năm trường trị hùng vĩ và đầy kiêu hãnh. Nhưng, liệu ước muốn này có khả thi? Con người, dù tài ba đến đâu, rồi cũng không thể mãi trẻ mãi khỏe mãi. Cũng không thể vượt qua quy luật sinh, lão, bệnh, tử. Vậy một đế chế chính trị dù hùng mạnh đến mức nào cũng sẽ phải đi qua quy luật thành, trụ, hoại, diệt. Hãy nhìn lại lịch sử, những vị thánh nhân như Hiên Viên Hoàng đế, Nghiêu, Thuấn, Vũ, hay các vua anh minh như Đường Thái Tông, Hán Vũ đế, Khang Hy, vua Louis XIV của Pháp, hay đại đế Frederick đệ nhị, Piotr đệ nhất của Nga, đều từng tỏa sáng rực rỡ nhưng cuối cùng rồi cũng phải ra đi, để lại ngôi báu cho đời sau. Thế nên, chẳng lạ gì khi một chính thể không thể nào muôn năm trường trị, nhất là nếu dựa vào sức mạnh đàn áp và dối lừa như triều đại Đảng Cộng sản Trung Quốc. Nghe có vẻ hoang đường, phải không? Ngay cả Nhậm Ngã Hành, kẻ đầy tham vọng, trước khi trở lại ngôi vị giáo chủ, còn phải thở dài ngao ngán về cái viễn cảnh muôn năm.
Nhậm Ngã Hành gật đầu nói, hóa ra là thế. Nghe những từ ngữ, trường trị thiên thu, nhất thống giang hồ, thì quả là hay thật, nhưng, mình có phải là thần tiên đâu mà đòi muôn kiếp ngàn thu. Đúng vậy, ngay cả vị giáo chủ đầy quyền lực cũng phải tự hỏi, làm sao có thể có chuyện muôn đời quang vinh, vạn tuế. Cuối cùng, có lẽ tham vọng ấy chỉ là một giấc mộng lãng mạn, một ảo vọng mà người ta yêu thích vì cái danh, cái tiếng, còn thực tế, đời nào có ai sống được mãi mãi, đời nào có triều đại nào tồn tại được đến muôn năm. Nhất thống giang hồ giấc mộng không bao giờ lụi tàn. Nhất thống giang hồ chẳng phải là một giấc mộng riêng của Chiêu Dương Thần Giáo. Thật ra, nó còn là khát vọng nung nấu của không ít bậc anh tài trong giới võ lâm, tiêu biểu như Tả Lãnh Thiền, vị minh chủ Ngũ Nhạc kiếm phái với dã tâm kết hợp các môn phái dưới trướng mình, hay Nhạc Bất Quần, trưởng môn phái Hoa Sơn, kẻ đầy mưu mô, nhưng bề ngoài lại giấu mình dưới vẻ từ bi bác ái. Nói về mưu lược của Tả Lãnh Thiền, không ai không biết kế hoạch 3 bước của ông ta. Đầu tiên là trở thành minh chủ Ngũ Nhạc kiếm phái, tiếp theo là hợp nhất các phái lớn như Thiếu Lâm, Võ Đang để tạo thế chân vạc, và cuối cùng là thôn tính nốt các phái còn lại như Côn Luân, Nga Mi. Rõ ràng, tham vọng ấy vượt xa phạm vi võ lâm minh chủ thông thường. Tả Lãnh Thiền thực chất muốn trở thành hoàng đế giang hồ. Và nếu thành công, hẳn là sẽ còn mưu cầu trường sinh bất tử. Đối nghịch với Tả Lãnh Thiền, Nhạc Bất Quần lại chọn cách tiếp cận nhẹ nhàng hơn, giấu mình dưới chiếc áo quân tử kiếm cùng những lý tưởng cao cả đầy tính nhân văn. Nói năng đĩnh đạc, vẻ mặt hiền lành, Nhạc Bất Quần dễ dàng thuyết phục các anh hùng trong giới võ lâm rằng việc hợp nhất các bang phái là để tạo phúc cho thiên hạ. Đúng là quân tử bậc nhất, bằng những lời có cánh, Nhạc Bất Quần khéo léo dẫn dắt cả giang hồ vào con đường đại đoàn kết mà thực ra, tất cả chỉ là để phục vụ cho giấc mộng độc bá của mình. Vậy thì có gì khác giữa giấc mơ giang hồ của Nhạc Bất Quần và tham vọng thống nhất của Đảng Cộng sản Trung Quốc? Kim Dung, qua các nhân vật của mình, không ít lần đã ngụ ý về tư tưởng cộng sản như một loại nhất thống võ lâm với tôn chỉ vô sản toàn thế giới. Liên hiệp lại, một thế giới đại đồng mà các Marx từng ca tụng. Sau khi giành chính quyền, Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng liên tục thực hiện các cuộc giải phóng xung quanh, từ Tây Tạng đến Tân Cương, từ Biển Đông đến những tham vọng xa hơn. Tuy nhiên, tham vọng hoang đường này liệu có thành hiện thực? Phương Chứng Đại Sư, vị cao tăng đầy từ bi, đã nói rõ, trên chốn giang hồ, đã có môn phái khác nhau thì võ công tất bất đồng. Cả tôn chỉ và hành động, yêu ghét đều khác biệt. Việc thống nhất giang hồ chẳng bao giờ thành hiện thực. Vậy nên, cuối cùng thì giấc mơ nhất thống giang hồ có lẽ sẽ mãi mãi chỉ là giấc mộng ban trưa mà thôi. Và những Tả Lãnh Thiền, Nhạc Bất Quần ngoài đời thực cũng không thể nào thoát khỏi sự sụp đổ của tham vọng cá nhân. Những màn đấu tố rùng rợn khi cách mạng văn hóa bước vào tiếu ngạo giang hồ. Thế hệ trẻ Trung Quốc ngày nay, sống bên trong bức tường lửa của nhà nước, dường như đã bị che khuất khỏi những bóng tối quá khứ. Những năm tháng đen tối từ Thiên An Môn năm 1989 đến cách mạng văn hóa từ 1966, 1976 giờ đây đã trở thành ký ức mờ nhạt, nếu không muốn nói là bị xóa trắng. Để giữ cho giới trẻ chìm trong sự vô cảm và xa rời lịch sử, Đảng Cộng sản Trung Quốc không ngại đổi trắng thay đen, nếu cần, họ sẽ chỉnh sửa lại lịch sử theo hướng có lợi. Nhưng với những người lớn tuổi từng trải qua, ký ức kinh hoàng về cách mạng văn hóa vẫn còn đó. Tác giả Mạc Ngôn, người từng đoạt giải Nobel văn học, đã viết về sự sợ hãi tận cùng khi tiếng kêu la của những phần tử xấu bị tra tấn ám ảnh cả ngày lẫn đêm. Ông viết rằng, chẳng yêu ma nào đáng sợ bằng những con người đã đánh mất lý trí và lương tri. Kim Dung cũng chẳng xa lạ gì với những ngày tháng không thể quên ấy. Trong suốt những năm 60-70, Kim Dung và tờ Minh Báo do ông sáng lập tại Hong Kong đã trở thành nơi đưa tin hàng đầu về cách mạng văn hóa, phơi bày bộ mặt thật của cuộc vận động tàn nhẫn ấy. Tờ báo này, dưới sự lãnh đạo của Kim Dung, đã cảnh báo người dân Hong Kong về những hiểm họa của tư tưởng cực đoan, đồng thời góp phần lưu trữ và phản ánh chân thực nhất về cuộc cách mạng kinh hoàng ấy. Chính vì lý do này, Kim Dung đã lọt vào danh sách người cần phải tiêu diệt của phe cực tả Hong Kong, đến mức ông phải đưa gia đình lánh nạn tại Singapore. Không một báo cáo hay nghiên cứu nào có thể lột tả sống động bản chất của cách mạng văn hóa hơn là hình ảnh những cuộc đấu tố đáng sợ trong tiếu ngạo giang hồ. Những màn đấu tố không chỉ là một đặc sản của cách mạng văn hóa, mà còn là tâm điểm trong các cuộc tranh giành quyền lực của cả hai phe chính giáo và tà giáo trong tiểu thuyết. Trong tiếu ngạo giang hồ, những cảnh đấu tố không hề thua kém gì những cuộc thanh trừng rùng rợn mà chúng ta từng nghe. Đó là khi người người đổ xô lên hô hào thanh lọc nhưng trong lòng ngập tràn những ý đồ đen tối. Tiếu ngạo giang hồ khi kết thúc là mở đầu cho một triết lý sống. Tiếu ngạo giang hồ khép lại không phải bằng cảnh chiến đấu hào hùng hay một cái kết hoành tráng, mà bằng sự rút lui của lệnh Hồ Sung và Nhậm Doanh Doanh, tìm về một cuộc sống thanh bình, xa lánh thế sự. Họ chọn cách sống tiếu ngạo đúng như ý nghĩa tự do, ngạo nghễ trước giang hồ mà Kim Dung gửi gắm một cuộc đời không màng danh vọng, không bị ràng buộc bởi bất cứ giáo phái hay quyền lực nào.
Với lệnh Hồ Sung và Nhậm Doanh Doanh, sự tự do ấy là một triết lý, là cách họ thoát khỏi vòng xoáy quyền lực và những tranh giành tàn nhẫn trong giang hồ. Qua cái kết này, Kim Dung khéo léo nhắc nhở người đọc rằng trong giang hồ hay thậm chí là cuộc đời chính tà chỉ là danh xưng tạm ở. Điều quan trọng nhất chính là sự tự do của tâm hồn và lòng trung thực với chính mình. Dù là chính phái như Nhạc Bất Quần hay tà phái như Đông Phương Bất Bại, thì một khi bị quyền lực thao túng, họ đều đánh mất bản chất chân thực của mình. Nhưng lệnh Hồ Sung, một kiếm khách lãng tử, chưa từng khao khát danh vọng, quyền lực, đã chiến thắng tất cả bằng cách từ bỏ mọi ràng buộc và lựa chọn một cuộc sống giản dị cùng người mình yêu. Tiếu ngạo giang hồ là một lời nhắn nhủ tinh tế của Kim Dung về sự tự do và lòng nhân ái. Vượt lên trên mọi khái niệm về chính tà, cuối cùng, chính tiếng cười ngạo nghễ giữa giang hồ mới là thứ giúp con người tìm thấy ý nghĩa thực sự của cuộc sống, một cuộc đời không bị gò bó bởi danh lợi, một trái tim ung dung tự tại trước mọi sóng gió của thế gian. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về ý nghĩa đằng sau tác phẩm Tiếu ngạo giang hồ của Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.